Chào mừng các bạn quay trở lại với Học Làm Phim và mình là Huy. Trải qua khoảng 2 năm hoạt động thì trên kênh YouTube Học Làm Phim, chúng mình đã upload chia sẻ hơn 60 video nội dung khác nhau cho các chủ đề về quay phim, dựng phim, thu hút gần 800.000 lượt xem. Bên cạnh đó thì website hoclamphim.com cũng là nơi chia sẻ rất nhiều bài viết về các chủ đề về làm phim, và đặc biệt